Trái đất là ngôi nhà của rất nhiều loài động vật khác nhau, trong đó có loài rắn. Hình ảnh của rắn mang nhiều ý nghĩa biểu trưng về văn hóa và tôn giáo. Trong nhiều nền văn hóa, loài rắn được tôn kính rộng rãi, chẳng hạn như ở Hy Lạp cổ đại, nơi loài rắn được xem như một vị thần chữa bệnh. Vị thần Asclepius mang một cây gậy phép có rắn quấn quanh, một biểu tượng ngày nay được thấy trên nhiều xe cứu thương. Trong Do Thái giáo, con rắn bằng đồng cũng là một biểu tượng của sự chữa lành, cứu sống một người khỏi cái chết sắp xảy ra. Trong Kitô giáo và Do Thái giáo, con rắn xuất hiện nổi tiếng trong cuốn sách đầu tiên của Kinh Thánh là Sáng Thế Ký. Một con rắn đã xuất hiện trước Adam và Eva, cám dỗ họ bằng trái cấm từ cây tri thức. Trong Neo-paganism và Wicca, con rắn được coi là biểu tượng của trí tuệ và kiến thức. Rắn là một trong những loài động vật đáng sợ nhất hành tinh. Có hơn 3.000 loài khác nhau, từ loài rắn chỉ Barbados dài 10cm đến chăng Anaconda dài đến 9m. Những động vật có xương sống không chân và có vảy này được tìm thấy trong hầu hết mọi quần xã sinh vật. Chúng biết trượt, bơi và thậm chí là bay. Một số loài rắn được sinh ra với 2 cái đầu, trong khi những loài khác có thể sinh sản mà không cần đến con đực. Những đặc điểm độc đáo này khiến chúng trở thành một trong những loài động vật kỳ lạ nhất được tìm thấy ở bất cứ đâu trên thế giới. Và trong video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một loài rắn khổng lồ cổ đại, đó là Titanoboa, loài rắn lớn nhất trong lịch sử. Vài triệu năm sau sự kiện khủng long bị tuyệt chủng, trái đất đã xuất hiện một sự sống mới, chính là loài rắn Titanoboa. Titan là một chi rắn khổng lồ đã tuyệt chủng. Chúng từng sống ở khu vực La Guajira thuộc đông bắc Colombia ngày nay. Chúng có thể dài tới 12,8m và đạt trọng lượng 1.135 kg. Hóa thạch của Titanoboa đã được tìm thấy trong hệ tầng Cerrazon có niên đại khoảng 58 đến 60 triệu năm trước. Loài rắn khổng lồ này sống từ giữa đến cuối giai đoạn Paleocene cùng với rùa cạn và cá sấu thời tiền sử. Titanoboa có hình dáng giống trăng nước nhưng kỹ năng săn mồi thì lại giống hệt cá sấu. Loài duy nhất được biết đến là Titanoboa cerrazonensis. Đây là loài rắn lớn nhất từng được phát hiện, đã thay thế loài rắn Gigantophis đạt kỷ lục trước đó. Tên Titanoboa có nghĩa là boa titanic, nghĩa là chú boa thích xem phim Titanic. Đùa thôi các bạn, boa titanic nghĩa là con trăng boa khổng lồ. Tita đã được tìm thấy trong các mỏ than tại Cerrazon ở miền Bắc Colombia vào năm 2009. Về kích cỡ, bằng cách so sánh kích thước và hình dạng các đốt sống hóa thạch của Titanoboa với các đốt sống của các loài rắn ngày nay, các nhà nghiên cứu ước tính rằng những cá thể lớn nhất của Tita được tìm thấy có tổng chiều dài khoảng 12,8m và nặng khoảng 1.135 kg, nghĩa là nặng gần bằng một con hà mã hiện đại. Kích thước của Titanoboa có thực sự khổng lồ. Titanoboa có chiều dài gấp đôi và nặng gấp 5 lần loài rắn lớn nhất hiện nay là trăng xanh Nam Mỹ. Con Anaconda to nhất được tìm thấy dài khoảng 8,43m từ đầu đến đuôi và nặng chỉ có 227 kg. Tuy to lớn nhưng khi so sánh với những con khủng long lớn nhất thì Titanoboa chỉ như con chuột mà thôi. Một số loài khủng long ăn thực vật có thể nặng gấp trăm lần Titanoboa. Con rắn lớn nhất chỉ bằng một con chuột khi so sánh với loài Titanosaurus có chiều dài lên tới 26m và nặng khoảng 59 tấn. Thế nên người ta nói núi cao còn có núi khác thấp hơn là vậy. Nguồn gốc tên gọi và các khám phá. Năm 2009, hóa thạch của 28 cá thể Tita đã được tìm thấy trong hệ tầng Cerrazon ở mỏ than Cerrazon vùng La Guajira, Colombia. Trước phát hiện này, trong các môi trường nhiệt đới cổ đại của Nam Mỹ, rất ít hóa thạch của động vật có xương sống kỷ Paleocene được tìm thấy. Loài rắn này được phát hiện trong một chuyến thám hiểm của một đội các nhà khoa học quốc tế cho Jonathan Block, nhà cổ sinh học chuyên về động vật có xương sống của Đại học Florida, và Carlos Jaramillo, một nhà cổ thực vật học từ Viện Nghiên cứu nhiệt đới Smithsonian ở Panama dẫn đầu. Tên Titanoboa có nghĩa là trăng boa khổng lồ. Trong tên khoa học của nó thì Cerrazones được đặt theo tên của mỏ than Cerrazon và hệ tầng Cerrazon, nơi các hóa thạch đã được tìm thấy. Môi trường sống. Khu vực sinh sống đầu tiên của Titanoboa là rừng nhiệt đới Nam Mỹ. Nó chia sẻ hệ sinh thái với cá sấu và rùa cổ đại. Địa hình cổ của thời hậu Paleocene là một khu vực đầm lầy ven biển được bao bọc bởi những ngọn đồi Guajira mới nổi ở phía tây và Serrania del Paria ở phía đông ngày nay. Ngoài ra kết nối rộng mở với vùng Caribe ở phía bắc. Trong môi trường này, các loài dương sĩ thủy sinh nhiệt đới thuộc giống Salvinia phát triển mạnh mẽ,
Bằng chứng là các hóa thạch của chúng được tìm thấy ở Serrazon, hệ tầng Bogota và hệ tầng Palermo. Tại sao Titanoboa lại to lớn khổng lồ như vậy? Các nhà khoa học có hai luồng ý kiến trái nhau về nhiệt độ môi trường trong thời đại của Titan. Giờ chúng ta hãy đến với ý kiến đầu tiên nhé. Kích cỡ khổng lồ của Titan cũng đã cung cấp manh mối về khí hậu trái đất trong thời gian tồn tại của nó. Bởi vì rắn là động vật máu lạnh nên khu vực nhiệt đới, tức môi trường sống của nó phải ấm hơn so với những suy luận trước đây, trung bình khoảng 32 độ C. Khí hậu trái đất ấm hơn trong thời gian này cho phép rắn máu lạnh đạt được kích thước lớn hơn nhiều so với rắn hiện đại. Ngày nay những loài động vật máu lạnh lớn hơn được tìm thấy ở vùng nhiệt đới, nơi nóng nhất, và những loài có kích thước nhỏ hơn được tìm thấy ở xa đường xích đạo. Các nhà nghiên cứu khác lại không đồng ý với suy luận trên. Ví dụ, một nghiên cứu năm 2009 trên tạp chí Nature áp dụng mô hình toán học được sử dụng trong nghiên cứu trên cho một hóa thạch thằn lằn cổ đại từ vùng ôn đới Úc. Dự đoán rằng thằn lằn hiện đang sống ở các khu vực nhiệt đới ngày nay sẽ có khả năng dài từ 10 đến 14 mét, nhưng điều đó hoàn toàn sai. Trong một bài phê bình khác cũng được xuất bản trên tạp chí này, Mark Denny, một chuyên gia về cơ chế sinh học, cho rằng kích cỡ loài rắn này quá lớn và sẽ sản xuất ra lượng nhiệt cao trong quá trình trao đổi chất, đến mức nhiệt độ môi trường xung quanh phải mát hơn từ 4 đến 6 độ so với nhiệt độ hiện nay. Nếu không thì cơ thể con rắn sẽ trở nên quá nóng. Vậy, tóm lại chúng ta cần phải dùng cỗ máy thời gian của Doraemon quay về quá khứ thì mới biết được nhiệt độ lúc đó là như nào so với bây giờ. Cách săn mồi. Từ tên gọi của nó, bạn có thể nghĩ rằng Titanoboa săn mồi giống như chăn boa hiện đại. Thật vậy, ngoại hình của nó trông khá giống với loài Anaconda ngày nay, nhưng cách săn mồi thì hoàn toàn khác. Trong khi Anaconda luồn cơ thể quanh con mồi và quấn chặt cho đến khi nạn nhân bị ngạt thở, thì Titanoboa tấn công con mồi theo một cách dữ dội hơn. Nó rón rén tiếp cận con mồi và chỉ với một đòn tấn công nhanh chóng, nó cắn mạnh vào mạch máu cổ. Tuy nhiên, giống như một con boa, nó có khả năng siết chặt con mồi khi cần thiết, mặc dù đây không phải là lựa chọn đầu tiên của nó. Titanoboa là loài ăn thịt và có thể tiêu thụ nhiều loại động vật khác nhau. Nó có thể ăn nhiều loài bò sát và chim, và thậm chí nuốt chửng cả cá sấu, vì nó đủ to để săn những con cá sấu nhỏ hơn cơ thể của mình. Bữa sáng của Titanoboa có lẽ là 2 con cá sấu. Mặc dù hoàn toàn không có nọc độc, nhưng thay vào đó nó sẽ nghiền nát con mồi bằng một lực co thắt lớn trên mỗi cm vuông. Lực siết của Titan mạnh như khi bạn bị đè bẹp bởi 3 tháp Eiffel vậy. Mặc dù theo khoa học, Titanoboa dễ bị tổn thương nhất khi nó tiêu hóa bữa ăn, nhưng nó có một vũ khí bí mật khi tiêu hóa. Các ninja gọi đây là cấm thuật Nonue Jutsu, được tên Orochimaru sử dụng khá thường xuyên trong truyện Naruto. Titanoboa có thể nhổ con mồi ra và đánh nhau tiếp với kẻ thù. Nếu không ổn, nó sẽ kiếm một con mồi khác. Không giống như hầu hết các loài rắn chuyên quấn chặt con mồi trước khi ăn, Titanoboa thường cắn mạnh vào con mồi trước. Vì vậy, bất cứ khi nào con mồi chuyển động, răng của chúng sẽ cắm vào con mồi sâu hơn. Cuộc săn lùng hộp sọ. Việc tìm kiếm hóa thạch đầy đủ của Titan đã diễn ra không hề dễ dàng. Mặc dù họ đã khám phá ra nhiều đốt sống của con vật, nhưng sẽ cần tìm thấy một hộp sọ để cho họ thấy loài rắn khổng lồ này thực sự có khả năng gì. Và hộp sọ hóa thạch của các loài rắn nói chung là rất khó tìm. Vấn đề là chiếc hàm khỏe mạnh của rắn được tạo ra bởi cơ bắp chứ không phải xương. Hộp sọ của chúng thực sự rất mỏng manh và thường vỡ vụn trước khi lớp trầm tích có thể tích tụ bên trên. Do đó hộp sọ thường không còn hiện hữu trong bộ xương hóa thạch của rắn. Nhưng đáng chú ý, vài năm sau đó nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra 28 bộ xương hóa thạch của loài Titanoboa, và trong đó có 3 bộ xương vẫn còn mảnh vỡ hộp sọ, giúp họ ghép lại với nhau thành một mẫu vật hoàn chỉnh của một con rắn khổng lồ đáng sợ, dẹp đi những hoài nghi về vị thế của nó trong những khu rừng đầu tiên của thế giới. Ngay cả khi xét trong số những sinh vật khổng lồ của rừng nhiệt đới cổ đại, Titanoboa vẫn là vua. Nó là kẻ săn mồi đỉnh cao trong thời đại của mình, một sinh vật thống trị môi trường của nó giống như Tyrannosaurus Rex đã từng làm. Sự thống trị đáng kinh ngạc của nó khiến một số người tự hỏi, điều gì sẽ xảy ra nếu Titanoboa không bị tuyệt chủng? Nghe có vẻ ghê gớm, nhưng có lẽ nó cũng bị săn đuổi bởi con người mà thôi, giống như tình cảnh của loài trăng xanh Nam Mỹ hiện đại. Titanoboa đã trở nên nổi tiếng. Vào ngày 22 tháng 3 năm 2012,
Một mẫu mô hình đầy đủ của Titanoboa dài 14,6m, nặng 1.135kg đã được trưng bày tại Grand Central Terminal ở Midtown Manhattan ở thành phố New York. Mô hình này dùng để quảng cáo cho một chương trình truyền hình trên kênh Smithsonian có tên là Titanoboa Monster Snake, phát sóng vào ngày 1 tháng 4 năm 2012. Và video của mình đến đây cũng là hết. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.